Xin chào các anh chị em, anh đã quay trở lại với các bạn trong clip mới. Và trước tiên chúng ta hãy cùng xem thành quả của video này nhé. Wow! Ok, kiểu make up nổi bật, làn da trắng sứ với đôi môi đỏ ngọt ngào mong manh này, mình tin chắc chắn rằng sẽ được rất nhiều các bạn yêu thích đây. Vậy thì chúng ta hãy cùng buộc tóc gọn gàng và bắt đầu vào các bước trang điểm nhé. Đầu tiên mình sẽ sử dụng sản phẩm Cushion của Lam, dòng Rain Cover Pink. Sản phẩm mình dùng có tông màu 20 các bạn nhé. Đúng như tên gọi của sản phẩm, loại cushion này có tính năng che phủ và có tông thiên hồng. Với bạn nào thích có làn da kiểu trắng hồng thì rất phù hợp. Các bạn sẽ nhận thấy sự khác biệt của hai bên gương mặt mình khi sử dụng. Da đã được đều màu, hồng hào hơn và khá các vết thâm mụn được biến mất. Mình sẽ tan cushion xuống cả phần cổ để làn da được trùng màu nhau. Và cushion này có độ kiềm dầu ở mức trung bình. Với những người có da khô kiểu như mình thì đây là một sản phẩm khá phù hợp. Tiếp đến đương nhiên là che khuyết điểm rồi. Một chút che khuyết điểm dạng bút. Đây là dạng che khuyết điểm lỏng nhất trong tất cả các dạng. Nó giúp có độ che phủ tự nhiên và mỏng nhẹ. Mình dùng sản phẩm này để che các vết thâm nặng mà vừa nãy cushion không làm được và tạo độ sáng nhẹ cho da. Rồi dùng bút chì cho khuyết điểm có độ che phủ cao hơn để khử nốt các khuyết điểm còn lại như mụn hay viền môi chẳng hạn. Sản phẩm tạo khối dạng thỏi hai đầu của NYX cũng khá tiện. Những sản phẩm có tính chất cream như này rất phù hợp với những bạn có làn da mịn màng. Da ai mà dầu và lỗ chân lông to thì mình khuyên các bạn là nên né những sản phẩm này ra. Như các bạn đang nhìn thấy là mình đang vẽ khối sáng ở phía trong gương mặt và khối tối ở các khu vực phía ngoài. Nhìn trông giống thổ dân thực sự. Việc cần làm sau đó là hãy blend chúng ra thật nhanh tay. Lưu ý là hãy blend phần màu sáng trước rồi mới tới màu sẫm nha. Chúng ta sẽ có một lớp nền có chiều sâu khá tự nhiên. Tutorial này lâu phủ phấn quá. Vì mình vẫn còn bước nữa, đó chính là màu má cushion. Nếu bạn nào bị ám ảnh vì màu má dạng cream khó tan thì hãy thử đổi sang dạng cushion xem sao. Vì rất mỏng, rất dễ tán. Nên chính vì lẽ đó mà chúng ta nên chọn những sản phẩm có màu đậm một chút. Bởi vì lên da là sẽ nhạt hơn là khi chúng ta nhìn nha. Cuối cùng thì chúng ta cũng đã được phủ phấn. Sản phẩm này có tính chất khá lì nên sẽ tạo độ khô thoáng nhiều. Mình thấy nó sẽ rất phù hợp với thời tiết mùa hè nóng nực sắp tới. Mình chọn tông màu số 1 và dùng cây cọ to, thưa để phủ một lớp thật mỏng, thật là mỏng. Đối với da của mình thì lượng phấn như vậy đã là đủ cho cả ngày dài rồi. Tăng cường thêm chút highlight nhũ dạng phấn để tăng hiệu quả cho gương mặt. Dạo này mình rất thích sử dụng những tông màu highlight hồng hoặc tím. Vì với những kiểu make up da trắng, highlight tông này làm mặt trông tràn đầy sức sống và có một cái gì đó có cảm giác rất là thú vị. Mình dùng luôn đầu contour để thoa lên mắt thay cho base mắt nhé. Kiểu mắt này cũng siêu đơn giản luôn. Sử dụng tông màu cam gạch để blend lên toàn bộ bầu mắt. Sau đó màu vàng nghệ để blend 1/2 bầu mắt từ đầu mắt và toàn bộ viền mắt dưới. Chỉ vậy thôi.
Sau đó chúng ta sẽ kẹp mi thật cong. Tiện đây cho mình hỏi là các bạn đã xem clip dạy cách kẹp mi của mình chưa? Nếu chưa thì kích vào link ở góc màn hình nhé. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn sự tiện dụng của mascara Waterproof nha. Loại mascara mình sử dụng siêu dày và đen các bạn ạ. Khi mình chuốt lên trông thật khác biệt hẳn với cả bên kia luôn. Và đây mình còn có thể sử dụng mascara để làm kẻ eyeliner nữa, cực kỳ tiện. Chưa hết, mình tiếp tục sử dụng cả mascara để vẽ thể sợi lông mày luôn. Sẽ có một đôi lông mày đầy cá tính đây. Tác phẩm không tồi chút nào đúng không các bạn? Chúng ta cùng xem lại thành quả của đôi mắt và lông mày nào. Và cuối cùng là đôi môi đỏ nổi bật. Tấm son đỏ siêu đẹp này của NARS không có chút base hồng nào cả và đánh lên thì cực kỳ đều màu. Mình có cảm giác là đánh dòng son kem này không thể không đều màu được ý. Chấm một chấm nhỏ thôi cũng đều. Mình nghĩ đánh full môi sẽ ổn hơn là đánh lòng môi, vì ưu điểm cũng là nhược điểm, chúng khá khó blend. Sau đó dùng phấn mắt căm gạch để tan một chút bên ngoài môi, giúp cho đôi môi vừa có khuôn nhưng vẫn có chút gì đó tự nhiên. Đã xong rồi, giờ thì đánh rối tóc lên một chút xíu cho tóc dày hơn và tạo độ phồng, nhất là với team tóc mỏng như mình. Sau đó buộc tóc đằng sau và để vài sợi lưa thưa phía trước cho khuôn mặt mềm mại hơn. Đeo một đôi bông tai và thay trang phục khác. Vậy là chúng ta đã biến hình. Đúng là kiểu khi ở nhà và kiểu khi ra đường đó. Xin chào và chúng ta sẽ gặp nhau trong clip sau nha. See you!